Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Mình tên là Chi Nguyễn, mình là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn 7 điều các bạn có thể làm để học tốt khi không có nhiều điều kiện về tài chính. Lý do đầu tiên tại sao mình quyết định làm cái video này là bởi vì là gần đây khi mình upload những cái video về học tập, chia sẻ kinh nghiệm học tập của mình thì mình nhận được một số comment phía dưới như thế này. Ví dụ như trong video mình có chia sẻ là mình đã từng học thạc sĩ và tiến sĩ tại Mỹ, thì y như rằng lại có comment là làm sao có thể học được như thế, chắc là phải giàu lắm, nhà có điều kiện là mới có thể đi học được đến tiến sĩ tại Mỹ. Và sau đó khi biết mình có học bổng và thậm chí học bổng toàn phần, được trả lương để đi học tiến sĩ, thì mình lại gặp một số comment là chắc phải bố mẹ làm to lắm, phải quyền lực lắm thì mới có được cái suất học bổng này, mới có được cái cơ hội đi học mà không phải mất tiền. Thật ra mình rất hiểu tại sao các bạn có những comment này, bởi vì là tất cả chúng ta đều đang sống ở trong một xã hội bất công. Bản thân mình làm nghiên cứu về giáo dục, mình nghiên cứu về bất bình đẳng trong giáo dục, nên mình rất hiểu tại sao những cái nền tảng giáo dục trong gia đình, những nền tảng về tài chính nó tạo điều kiện thuận lợi cho một con người có thể học tập tốt và phát triển hơn sau này như thế nào. Nhưng về bản thân mình ấy, thì mình cũng muốn chia sẻ thật là mình sinh ra và lớn lên trong một gia đình trung lưu, một gia đình công chức rất là bình thường tại Hà Nội. Ba mình làm bộ đội, còn mẹ mình là nhà báo ở trong một tạp chí ngành. Trong suốt 35 năm công tác thì ba mẹ mình đều làm cho cơ quan nhà nước và lĩnh đồng lương công chức, làm việc rất vất vả để có thể nuôi con cái trưởng thành, ăn học đàng hoàng. Mình không phải là con nhà nghèo, nhưng mà chắc chắn cũng không phải là con nhà giàu. Và chắc chắn là nếu mà không có học bổng thì mình không thể nào đặt chân được đến Mỹ, vì là gia đình mình không có điều kiện cho mình đi học được đến xa như thế. Về điều kiện học tập ấy, thì mình còn nhớ là khi mình học đến cấp 3 thì gia đình mình còn chưa có internet và truyền hình cáp. Để mà có thể làm bài hoặc là tìm kiếm thông tin ở trên mạng ấy, thì mình phải ra quán net rất là ồn và rất là nhiều đàn ông hút thuốc, chơi game, rất là khó chịu. Thì khi mà mình học đến đại học năm thứ nhất ấy, thì khi mà mình vào học ấy, thì mình học rất là kém. Và mình học kém nhất là tiếng Anh, giao tiếp ấy. Thì các bạn đã từng xem cái video của mình về từ 0 điểm tiếng Anh đến tiến sĩ tại Mỹ, thì các bạn cũng biết cái câu chuyện mình từng bị 0 điểm môn phát âm ở trường đại học. Thì khi đấy thì mình có hỏi các bạn xung quanh là tại sao các bạn nói tiếng Anh hay thế, tại sao các bạn nghe được tiếng Anh mà mình không nghe được, mình không nói được. Thì các bạn có nói rằng là các bạn học từ việc xem TV, nghe nhạc. Thế là mình mới nhận ra rằng là cái sự thiếu sót của gia đình mình ấy, hay là của cái bản thân mình ấy, là mình không có điều kiện để tiếp cận đến những cái thông tin như thế. Thì khi mình về nhà thì mình có nhớ là mình có hỏi xin ba mình là cho con lắp internet và truyền hình cáp ở nhà để con học tiếng Anh và để tìm học bổng du học. Thì mình còn nhớ là ba mình rất lưỡng lự, bởi vì là cái chi phí lắp internet khi đó nó rất là đắt. Khi đấy mình có một cái điện thoại cục gạch ấy, điện thoại chỉ để nghe gọi thôi ấy. Thì mình có đưa ra cho ba mình nói rằng là con chấp nhận là con không dùng điện thoại để mà dùng cái tiền cước điện thoại của con để chi trả cho cái chi phí lắp internet và truyền hình cáp. Thì may mắn là sau này thì ba mình có lắp truyền hình cáp và internet cho mình, và mình vẫn giữ được cái điện thoại của mình. Sau này thì khi mình trưởng thành hơn thì mình có đi làm thêm, mình có dạy thêm thì mình có chi trả được một số cái chi phí cá nhân cho mình. Thì mình kể cái câu chuyện này cho các bạn không phải là để than nghèo kể khổ, bởi vì là như mình đã nói, mình không phải là con nhà nghèo. Nhưng mình muốn nói với các bạn rằng là mình sinh ra trong một gia đình mà không phải là giàu có gì, và không phải là mình muốn gì cũng được nấy. Tất cả những cái yêu cầu của mình đều được cân nhắc, suy nghĩ rất là kỹ, thậm chí phải đánh đổi thì mới được. Nên là mình muốn nói cái câu chuyện này để nói với các bạn rằng là bạn cũng có thể thành công, bạn cũng có thể học được lên đến thạc sĩ, tiến sĩ ở nước ngoài nếu mà mình quyết tâm và mình tận dụng được tất cả những cái nguồn lực mà mình vốn có. Đừng nghĩ rằng mình sinh ra trong gia đình mà không có điều kiện thì mình sẽ không đạt được những cái cơ hội, không đạt được cái thành công mà mình mong muốn. Các bạn hoàn toàn có thể làm được. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn 7 điều các bạn có thể làm để đạt được cái mục tiêu học tập mà mình mong muốn. Trong khi đó mình không cần phải có quá nhiều tiềm lực về tài chính. Thứ nhất, để có thể thành công, bạn cần phải nuôi dưỡng cho mình một tư duy tích cực. Nếu các bạn sinh ra trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn hay là một gia đình trung lưu như gia đình mình ấy, thì hãy chấp nhận điều đó. Đừng có suốt ngày suy nghĩ rằng là ôi ước gì ngày mai mình tỉnh dậy, mình sinh ra trong một gia đình giàu có hơn, quyền lực hơn để mình có được cái vật chất này, được cái cơ hội kia. Đừng nghĩ như thế. Nghĩ thế rất là tội cho những cái người mà sinh thành ra bạn, nuôi nấng bạn, làm lụng khó khăn để bạn được ngày hôm nay. Đừng suy nghĩ như thế. Thứ hai nữa là đừng nên ghen tị với những người giàu có hơn mình. Bởi vì là dù bạn có ghen tị với họ đến đâu, bạn có miệt thị người ta đến đâu, bạn có nói xấu người ta như thế nào ấy, thì thực tế cũng không thể thay đổi. Bạn là bạn, người ta là người ta.
Cho nên là mình đừng nên tốn cái thời gian, đừng nên cảm thấy là mình tiêu cực độc hại chỉ vì mình so sánh bản thân mình với người khác. Thay vào đó, hãy dùng cái năng lượng của mình tập trung vào những cái điều mà mình có thể kiểm soát được. Cái điều mình có thể kiểm soát được là gì? Là khả năng học tập của mình, cái sự cố gắng của mình, cái sự nỗ lực của mình, cái sự tập trung, cái sự quyết tâm của mình để giành được cái điều mà mình mong muốn. Điều thứ hai là tận dụng triệt để những nguồn tài nguyên miễn phí. Ngày nay có rất nhiều nguồn thông tin để cho các bạn có thể học tốt hơn. Ở trên TV này, đài báo này, kênh YouTube này, blog này, sách này, podcast này, vân vân. Có rất nhiều thông tin rất dễ tiếp cận cho các bạn. Ngay như kênh YouTube của mình thôi, mình lập ra để chia sẻ cho các bạn những cái thông tin về học tập của mình, những cái kiến thức mà mình đã phải đánh đổi thời gian, công sức, bao nhiêu là mồ hôi xương máu làm việc ở Việt Nam, làm việc ở nước ngoài thì mình mới có thể tích lũy được. Mình đã chia sẻ cho các bạn một cách miễn phí. Vì vậy, hãy tìm những cái kênh thông tin mà bổ ích và tận dụng nó triệt để lắng nghe, ghi chép lại và áp dụng vào cuộc sống hàng ngày, cái công việc học tập hàng ngày của mình để cho mình có thể tiến lên mà không mất quá nhiều chi phí vào việc học. Lời khuyên thứ ba là kết hợp vừa học và vừa làm. Mình biết rất nhiều bạn sinh ra ở trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn ấy, thì thường có áp lực phải đi làm thêm để kiếm tiền. Bản thân mình thì khi mình còn đi học ấy, thì mình cũng làm thêm rất là nhiều. Tuy nhiên thì mình thường có cái suy nghĩ rằng là mình làm sao để mình có thể đi làm thêm ở những cái vị trí mà nó có thể bổ trợ cho việc học của mình. Ví dụ như là khi mà mình học đại học ấy, thì mình muốn là tăng cao khả năng học tiếng Anh của mình. Do vậy là mình đi làm gia sư tiếng Anh này, mình đi dạy học tiếng Anh ở trung tâm tiếng Anh này. Bởi vì là trong cái quá trình mình giảng dạy thì mình cũng học được thêm cái điều mới chứ. Mình giảng lại cái kiến thức cho người ta thì mình cũng học được cái kiến thức lại cho mình. Và mình có cái động lực để mình hoàn thiện bản thân hơn, mình trở thành một cái người học tốt hơn để mình giảng dạy được tốt hơn. Sau này mình sang Mỹ du học thì cũng y hệt như thế. Tức là mình đi làm thêm nhưng mà mình cố gắng mình tìm công việc trợ lý nghiên cứu cho giáo sư. Trong quá trình mình làm trợ lý giáo sư thì mình học được rất là nhiều, từ kỹ thuật nghiên cứu này, từ cách viết học thuật này, từ cách người ta phát biểu, là người ta thể hiện bản thân ra trước học trò, trước đồng nghiệp của người ta, thì mình học được rất là nhiều. Do vậy mình khuyến khích các bạn, nếu các bạn ở trong cái hoàn cảnh mà mình cần phải đi làm thêm để kiếm thêm thu nhập ấy, thì mình cố gắng hết sức để mình đi làm thêm ở đâu đó, hoặc là mình thực tập ở đâu đó mà nó gần nhất với cái nội dung học của mình, hoặc là nó mang lại cho mình một cái kỹ năng gì đó mà mình có thể ứng dụng được sau này. Nhưng mà nói về cái việc làm thêm này ấy, thì nó lại có một cái ghi chú nhỏ nhỏ gắn đến với cái lời khuyên thứ tư của mình. Đấy là đừng nghĩ về tiền theo cái tư duy ngắn hạn. Khi mình còn là sinh viên ấy, thì mình nhận ra rằng là có rất nhiều bạn năng động, sáng tạo và có mong muốn làm thêm để kiếm thêm thu nhập. Nhưng mà bởi vì các bạn quá là tập trung vào cái vấn đề tiền bạc ấy, cho nên là các bạn bỏ lỡ đi rất nhiều cái cơ hội mà nó rất là tốt, nhưng mà nó lại không có cái nguồn lợi về kinh tế. Mình ví dụ như là những cái cơ hội tình nguyện để làm thiện nguyện với giáo sư chẳng hạn, hay là những cái cơ hội mà mình đến những cái làng trẻ để tiếp xúc với những em bé mà có hoàn cảnh khó khăn, mình giúp đỡ các em đấy, hoặc là làm trò chơi cho em ấy một buổi chiều chẳng hạn. Nhưng mà trong cái quá trình đấy ấy, thì mình lại làm quen được với những cái người mà người ta có ảnh hưởng trong giới học thuật, hay là người ta là thầy cô của mình, những người mà có cái ảnh hưởng trực tiếp đến cái quá trình học ở trên trường lớp của mình. Thì ngày xưa khi mình còn đi học ấy, thì mình thường xuyên mình tham gia những cái hoạt động mà nó có liên quan đến cái yếu tố thiện nguyện như thế, dù là nó có tiền hay không có tiền. Thì trong cái quá trình đó thì mình có mời rất nhiều bạn bè của mình tham gia, nhưng mà có rất nhiều người từ chối. Rất nhiều người từ chối, nói rằng là ôi mình phải đi học rồi là mình phải đi làm thêm, mình kiếm tiền, mình không thể tham gia những cái hoạt động mà nó không mang lại cái lợi ích kinh tế gì cả. Thế nên sau này khi mà mình được chọn vào những cái chương trình mà học trao đổi với các bạn người nước ngoài này, hay là mình được chọn là một trong 3 sinh viên đi sang Mỹ và Peru để dự hội nghị APEC này, hay là mình được chọn để đi thực tập với các bạn ở nước ngoài, thì những cái người bạn mà trước đây từ chối không đi làm tình nguyện với mình ấy, thì lại nói rằng là ủa tại sao cậu được chọn như thế này, bất công, rồi là chắc là thầy cô phải ưu ái cậu thế nào thì cậu mới được chọn vào những chương trình như thế. Thì thực sự là nó cũng không có cái gì mà quá bất công cả. Người ta không thể nào biết được là bạn có làm được việc hay không, hay là bạn có phù hợp với chương trình này hay không, nếu mà người ta chưa từng làm việc với bạn. Do vậy dựa vào cái chương trình mà nó có thể là tình nguyện, thiện nguyện, miễn phí này, thì bạn có thể xây dựng cái CV của mình tốt hơn, có thể tạo được cái ấn tượng tốt hơn trong mắt thầy cô, và cũng như là học được thêm nhiều kinh nghiệm tốt cho mình sau này. Chứ đừng nên lúc nào cũng nghĩ đến tiền, vì nếu mà nghĩ như thế thì nó rất là stress và nó rất là hạn hẹp trong cái suy nghĩ của mình. Lời khuyên thứ 5 của mình là đầu tư trở lại vào bản thân mình. Khi mà các bạn đi làm thêm, hoặc là các bạn có học bổng, hoặc là các bạn có được chu cấp
gì đó từ gia đình ấy, thì mình đừng quên trích một cái khoản tiền nhỏ nhỏ để có thể đầu tư cái kiến thức trở lại vào bản thân mình. Mình đưa ra một ví dụ nhé. Ngày trước khi mình mới bắt đầu đi học thạc sĩ ở Mỹ thì cái kỹ năng viết học thuật của mình còn yếu. Tức là mình viết tốt và mình viết đúng ngữ pháp, bởi vì là cái thời gian trước đó thì mình học đại học, mình học bằng tiếng Anh. Tuy nhiên thì mình có những cái lỗi sai nhỏ nhỏ, ví dụ lỗi sai dùng từ này, rồi là cái lỗi sai về cấu trúc nó chưa thực sự học thuật, rồi trích dẫn của mình còn yếu ấy. Cho nên là mình rất là thường xuyên đi đến cái Writing Center, là cái trung tâm tư vấn về viết lách ở trường. Cái hạn mức ấy, trong mỗi sinh viên ấy, chỉ là được một buổi và một tuần thôi. Bởi vì là trường có rất nhiều sinh viên, cho nên là những người mà người ta làm việc ở cái trung tâm tư vấn về viết lách đấy, người ta cũng phải chia cái thời gian của người ta ra. Người ta không thể nào mà một sinh viên đến rất nhiều lần được. Thế nhưng mà có những tuần thì mình có rất nhiều bài vở, đặc biệt là cái kỳ cuối kỳ ấy, thì mình muốn được làm rất là tốt ở trong kỳ cuối kỳ. Thế nên mình quyết định là mình sẽ thuê người ta làm việc ngoài giờ. Thì mình vẫn còn nhớ cái thời điểm đấy mình đi làm trợ lý cho giáo sư ấy, thì mình được trả là $15 một giờ. Có cái người mà người ta làm writing tutor, cái người mà sửa bài cho mình ấy, thì họ charge là $30 một giờ, tức là gấp đôi cái đồng lương mình được trả. Thế nhưng mà mình vẫn quyết định là mình sẽ đầu tư, mình trả cái khoản tiền đấy cho người làm writing tutor cho mình, để người ta dạy cho mình cái kỹ năng viết, để người ta sửa bài cho mình. Và không chỉ là họ sửa để mình nộp bài thôi đâu, mà mình còn cố gắng mình học từ cách họ sửa bài cho mình. Ví dụ như là họ sửa một cái lỗi sai này chẳng hạn, mình hỏi họ là tại sao cái lỗi này lại sai và làm sao tôi có thể khắc phục được nó trong những bài viết tới. Thì đấy là cái cách mà mình đầu tư trở lại cho chính mình để mình học tốt hơn. Tất nhiên là cái cách này nó tốn một khoản tiền không nhỏ, nhưng mà nó hoàn toàn xứng đáng. Nếu mà các bạn ở trong cái hoàn cảnh mà các bạn có được một khoản tiền gì đó mà bạn tiết kiệm được hay làm thêm ấy, thì mình khuyên là các bạn có thể đầu tư vào những cái khóa học, ví dụ khóa học tiếng Anh này, hay là những cái chương trình, những cái workshop, những cái nội dung mà người ta dạy cho các bạn cái bí quyết để mình có thể học tốt hơn, hoặc là phát triển cụ thể hơn một cái mảng nào đó trong chuyên ngành của mình. Lời khuyên tiếp theo của mình là tham gia các cộng đồng học tập tích cực. Ngày xưa khi mình còn đi học ấy, thì như mình đã nói, mình không có điều kiện để đầu tư để đi học chạy hè hay là học những trung tâm tiếng Anh hoành tráng. Thế nhưng mà mình rất là nỗ lực, mình cố gắng là mình tìm đến những cái cộng đồng miễn phí, những cái người trẻ, những cái người mà cùng có mục tiêu học tập như mình ấy, để mình có thể sinh hoạt với người ta, mình bổ trợ lẫn nhau để mình học tốt hơn. Ví dụ như mình đã từng kể ở trong một cái bài về học từ vựng là mình tham gia nhóm học GRE để chuẩn bị cho kỳ thi GRE để đi học cao học tại Mỹ. Thì thời gian học trong cái nhóm học tự phát này ấy, nó làm cho mình xây dựng một cái cộng đồng tuyệt vời mà sau này các bạn đều rất là thành công ở trên nước Mỹ, và mình vẫn còn rất nhiều cái mối quan hệ tốt với các bạn và mình học hỏi được rất là nhiều. Ngoài ra còn rất nhiều tổ chức và trung tâm khác cho sinh viên, ví dụ như là Isaac này, hay là US Guide, hay là Việt PhD. Thì những cái forum, những cái cộng đồng này nó rất tốt để cho mình có thể xây dựng cái network, những cái người học tập xung quanh mình mà không mất quá nhiều chi phí. Lời khuyên thứ 7 là hào phóng với kiến thức của mình. Mình nhận ra ngay chính bản thân mình ấy, khi mà mình hào phóng với kiến thức của mình chia sẻ những cái điều mình học được, như mình đã nói là nó từng phải lấy của mình mồ hôi, nước mắt, rồi là rất nhiều tiền bạc thì mình mới có đạt được. Thì mình chia sẻ với các bạn một cách miễn phí ở trên kênh YouTube rồi là blog, podcast. Thì mình cảm thấy rằng là mỗi một lần mà mình chia sẻ thế là cũng là một lần mà mình luyện tập lại cái tư duy của mình nhớ lại những cái kiến thức mà mình đã quen thuộc để mình chia sẻ cho mọi người một cách dễ dàng hơn, một cách dễ hiểu hơn. Thì mình cảm thấy là mình cũng học trở lại, học thêm những cái điều mới nữa. Ngoài ra khi mà các bạn chia sẻ kiến thức của mình một cách hào phóng ấy, thì bạn cũng phát ra cái nguồn năng lượng tích cực để nó thu hút những cái người mà người ta cũng thích tri thức, người ta có những cái cơ hội về học vấn, người ta có thể kết nối với bạn. Mình đã từng làm quen được với rất nhiều người giỏi từ kênh YouTube này, và mình rất là quý trọng những cái mối quan hệ đấy. Do vậy mình nghĩ rằng là nếu mà các bạn có chút ít nào thành công trong cái quá trình học tập của mình ấy, thì đừng ngại và đừng giấu cái kiến thức đấy, hãy chia sẻ cho mọi người. Và mình nghĩ rằng là nếu các bạn có thể chia sẻ được cái hành trình của mình truyền cảm hứng được cho một người nào đó, thì mình đang làm một công việc rất là tốt, và nó luôn luôn không chỉ tốt cho người khác mà còn tốt cho chính mình. Mình hy vọng là các bạn thích video này, và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Bye!